Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ask Guru. Video hôm nay mình tiếp tục giới thiệu cho các bạn một cái tiện ích mới hơn, dùng để giả lập Android, có thể sử dụng để cài game trên Android hoặc là những cái app ha. Tuy nhiên phiên bản này khác với là phiên bản trước mình đã giới thiệu ha. Phiên bản trước bạn cũng có thể tìm hiểu là phần mềm giả lập Momo Player ha. Nó chạy Android 15 ha, và nó có hỗ trợ nhiều hệ điều hành hơn, ví dụ như có Windows, có macOS, có Windows, ARM và có iOS và cho cả Android luôn hết. Tuy nhiên hai phiên bản iOS và Android thì nó phiên bản vẫn là chưa có official ha, chưa có phải là final ha. Còn phần mềm hôm nay mình giới thiệu nó tên là LDP Player ha, LD Player ha, và phiên bản hiện tại mà mọi người đang sử dụng theo stable ha, nó là ổn định và nó chưa có cái gì mới ha, thì nó là phiên bản chính. Tuy nhiên họ cũng đang chuẩn bị ra đời cái phiên bản mới hơn là phiên bản LD Player 14 ha. Tuy nhiên nó là bản beta, thì bạn cũng có thể xem chi tiết ở đây. Đối với lại những cái phiên bản trước thì bạn cũng có thể check được là nó có bao gồm những cái phiên bản nào ha. Thì ở đây mình có phiên bản 5, phiên bản 3 ha. Phiên bản 5 thì có bản 32 bit và bản 64 bit. Phiên bản 3 thì có 32 bit ha. Thì đó là những phiên bản trước, và cái phiên bản mà mọi người đang sử dụng nó phiên bản chính ha. Và nó cũng giới thiệu một vài tính năng ở đây ha. Ví dụ như nó nói nó cũng là partnership và support bởi Microsoft Store ở Lenovo ha. Thì đối với lại Momo Player thì mình có Lenovo và mình có một vài partner khác ha. Và tại sao nó nói là nó sử dụng cho phần Android 14 core ha, thì bạn cũng có thể xem thấy ở đây ha. Ví dụ như phần Instant Launch, rồi Ultra Low Loss, rồi Stay High Frame Rate ha. Thì đó là một vài thông tin. Rồi ngoài đây đi nữa thì đối với lại những ai yêu thích game ha, thì họ có thể kiểm tra được những cái game nào nó có thể support trên môi trường cloud hay là môi trường on-prem, rồi support full control hay không ha. Rồi phần script record và auto click hay không, giống như là những cái tool để có thể hoàn toàn chạy hay không ha. Và một vài thông tin khác thì giới thiệu ở đây, bạn có thể tìm hiểu thêm. Tuy nhiên cái việc mà download cài đặt ha, thì bạn sẽ chọn mình download ở đây. Còn những cái game mà nó support thì bạn cũng có thể coi thử là những cái thông tin support về game, rồi một vài cái tính năng khác ha. Nếu mà mình download phiên bản 14 thì mình sẽ download ở đây ha. Sau đó mình sẽ tiếp tục cài, và nó cũng giống như phiên bản Momo Player ha, thì cái package download nó rất là nhẹ, thì nhẹ hơn cả luôn Momo Player ha, nó chỉ là 3.2 MB thôi. Tuy nhiên sau khi mình download xong ha, mình sẽ tiến hành connect internet để mà mình download thôi. Nó sẽ hỏi mình một vài thông tin có đồng ý tạo cái shortcut hay không ha, rồi những cái thông tin khác về license hay là tính năng riêng tư ha. Nếu như mà mình không đồng ý thì mình có thể uncheck ha, và nó cũng sẽ cho mình biết được là cái thư mục cài đặt nó ở đâu. Thì bạn có thể chọn cái đường dẫn cài đặt khác nếu mà bạn không thích mặc định ở đây ha. Còn nếu không thì mình sẽ vẫn cài mặc định ở đây. Sau đó mình sẽ chọn tiến hành install. Thì bây giờ quá trình nó download ngoài internet về ha, thì đâu đó nó cũng khoảng 934 MB. Còn đối với là phiên bản Momo Player thì nó đến hơn 1 GB ha. Và download xong thì bạn cũng có thể cài những cái ứng dụng hay là những cái app có sẵn để mà thực hiện cho cái việc cài đặt hay là thử nghiệm hay là đánh giá ha. Tuy nhiên vì cái phiên bản mình đang sử dụng ha, nó là bản free ha, bản miễn phí, nên nó cũng có thể có nhiều cái pop-up quảng cáo không, và bên trong đó nó cũng có thể cài đặt những cái game có sẵn. Đối với lại những cái phần mềm tiện ích ha, ví dụ như giả lập cho phần Android thì bạn cũng có thể chọn được cái phần mềm nào bạn thấy nó là tối ưu cho bản thân bạn, hoặc là như cái giao diện nó phù hợp với mình, thì để mình có thể chọn được một cái ứng dụng nó tốt ha. Mình sẽ cung cấp cho bạn nhiều cái ứng dụng và bạn có thể chọn cái nào là tốt nhất cho bạn.
Sau khi quá trình download xong ha thì bắt đầu cài đặt ha, thì đâu đó nó cũng khoảng 2-3 phút nữa nó sẽ xong ha. Bạn cũng có thể xem thấy ha một vài cái thông tin. Khi cài xong ha nó sẽ load lên cái phần menu quảng cáo như thế này ha, khi đến load đến 100% ha thì sẽ có thể sử dụng được thiết bị của mình rồi. Rồi bạn cũng có thể kiểm tra được đối với lại những cái máy tính có hỗ trợ phần ảo hóa hay không ha, Visualize ha, thì bạn cũng có thể thấy ở đây, ví dụ như mình sẽ thấy được trong thiết bị của mình nó như thế vậy. Và đây là giao diện của LDPR 14.09 ha. Sau khi cài đặt xong ha thì nó cũng sẽ như thế này. Tuy nhiên nó cũng cài sẵn cho mình những cái app game bên dưới ha. Nếu mà bạn không thích thì bạn có thể remove nó đi. À, mình có thể tiến hành cài đặt những cái app hay là những cái chương trình yêu thích của mình ha, nó thông qua phần Play Store ha. Thì đối với lại phần Play Store này ha, để có thể truy cập được vào bên trong ha, bạn cũng cần phải đăng nhập account của mình ha. Thì bạn có thể sử dụng account của bạn để đăng nhập vào bên trong ha. Thì việc đầu tiên nó sẽ là update Google Apps trước ha, sau đó mình sẽ chọn là sign in hay là chọn là sign up nếu mà mình đã có account ha. Còn nếu mình chưa có account thì bạn có thể tạo cho mình cái account mới. Sau đó mình đăng nhập bên trong ha. Thì nội dung đó là vậy. Thì mình không muốn cài thì mình có thể chọn những cái có sẵn ở phần store ha. Nếu như mà nó đã có sẵn những cái app hay cái game ở đây ha, thì bạn có thể chọn. Rồi những cái thông tin khác chẳng hạn như phần re-register ha, rồi chọn theo game theo category, thì những cái app hay là những cái game hay gì đó bạn có thể chọn ở đây. Nếu mà bạn muốn sở hữu những cái thông tin đó theo account của mình ha, thì lúc đó mình sẽ chọn login vào LD Store ha. Còn nếu mà không có thì mình chỉ có xem được cái giao diện trống như vậy thôi. Ra đi nữa thì những cái thông tin khác về setup ha, nó có thể nằm bên tay phải của bạn. Ví dụ như bạn có thể chỉnh cái screen theo chiều ngang, chiều dọc, có thể nghĩa được cái phần location ở đâu ha, nó là virtual GPS ha. Rồi những cái thông tin khác về share folder, rồi set như thế nào ha. Đây, nếu mà bạn muốn cài đặt những cái thông tin khác, ví dụ như thông số hiển thị, độ phân giải màn hình bao nhiêu ha, rồi font như thế nào, rồi chiều dài, chiều rộng, hay là bạn có thể customize lại theo thông tin mình thích ha. Những thông tin khác chẳng hạn như có thể thay đổi thông số CPU, RAM, rồi max
FPS, rồi những cái thông tin khác về performance để kiểm tra được là nó hỗ trợ tốt những cái game hay giao diện đồ họa như thế nào ha. Về thiết bị giả lập của mình ha, thì bạn cũng có thể thay đổi được cái thông tin của mình có thể sử dụng là những thiết bị ví dụ như là Redmi, Oppo, Vivo, Samsung ha, hoặc là những thiết bị khác, rồi cũng có cả Google Phone hay là Sony. Thì so với lại ứng dụng trước ha, Momo Player, thì ở đây mình hỗ trợ nhiều định dạng phone hơn ha, và model nó cũng tương ứng như vậy ha, model nó cũng sẽ nhiều hơn. Rồi số image thì bạn cũng có thể random hoặc là tự định nghĩa số của bạn nó là gì. Về phần dung lượng ổ đĩa thì bạn có thể chọn auto expand ha, hay là mình quản lý theo kiểu thủ công ha. Rồi những cái thông tin khác về có thể là xe tính năng read only hay là write Apple. Về audio thì mình cũng có như vậy, như bạn muốn chỉnh speaker, chỉnh sound thì bạn cũng có thể chỉnh. Rồi về network thì mình cũng có thể thấy được là mình chọn tự động ha, hay là chọn mode network break mode. Rồi ngoài ra đi nữa thì nếu mà bạn cần user có thể có quyền root ha, thì bạn cũng có thể chỉnh ở đây root permission. Rồi muốn nó tự động khởi động khi mà PC của bạn hay laptop của bạn tự động restart hay là start lên ha, cũng có. Rồi ngôn ngữ hiển thị thì bạn cũng có thể có ở đây ha, rất nhiều ngôn ngữ hiển thị. Thì đó là nội dung của video hôm nay ha, giúp cho các bạn tìm hiểu thêm và cài đặt thêm một cái ứng dụng giả lập cho Android chạy trên PC ha, dùng để cài game hay là cài những cái app cho phần thử nghiệm đánh giá hay là những cái game để mà mình trải nghiệm ha. Đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp.